Hello mọi người, hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món chả quế của nhà Diễm nha. Thì cái chả quế này á, cái cách làm á rất là đơn giản mà mình ăn chung với lại bánh cuốn nè, rất là ngon. Hoặc là mình ăn chung với xôi, với bánh giò, nhận vô bánh mì cũng ngon nữa. Thì mình làm sao để cái miếng chả nó vừa dai, nó chắc và nó giòn. Thì bây giờ mời mọi người cùng vô bếp làm món chả quế với Diễm nha. Đầu tiên á, Diễm sẽ giới thiệu mấy cái muỗng á, mà Diễm dùng để Diễm đo mấy cái nguyên liệu cho cái món chả này. Thì ở đây Diễm có 3 cái muỗng này là nhỏ nhất là 1/5 muỗng cà phê á, là nó 1ml. Cái muỗng thứ hai á, là muỗng cà phê thì nó là 5ml. Và cái muỗng thứ ba á, là muỗng canh, thì cái muỗng canh này của Diễm á, là 15ml. Cái này là nó có ghi trên cái muỗng luôn, tại mình quay phim thì nó hơi khó thấy tí xíu. Rồi bây giờ mình sẽ cho vô đây 3 muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê bột niêm gà, 1 muỗng cà phê bột nổi, thì 1 muỗng cà phê lưng nha. Diễm không có thích cho nhiều lắm, tại như vậy là đủ ngon rồi. Mình cho 3 muỗng canh tinh bột khoai tây và 5 muỗng canh nước thật lạnh. Nếu mà nước mình không lạnh thì mình cho vô tủ lạnh hoặc mình ngâm nước đá vô cũng được. Ở đây Diễm có nước mắm, thì cái nước mắm này của Thái Lan á, thì nó nhạt nha. Mình làm á, thì mình xem cái độ đạm cao thì nước mắm nó sẽ mặn hơn. Mình sẽ cho 2 muỗng canh và tiếp theo là 4 muỗng canh dầu ăn. Mình khuấy cái hỗn hợp này lên cho thật là đều, cho nó tan đều với nhau. Rồi mình để qua một bên. Bây giờ Diễm đi giới thiệu về cái phần thịt. Ở đây Diễm có 2 hộp thịt heo xay và thịt gà xay nha. Thì mình làm thịt xay cho nó tiện cũng rất là ngon. Thì thịt heo xay của Diễm là 9% mỡ, một hộp như vậy là 400g. Mình lựa cái ngày mà mới nhất á, thì mình làm chả nó sẽ ngon. Ở đây là thịt gà xay, thì có thịt gà xay vào thì giúp cho cái chả mình nó vừa dai mà nó vừa giòn, và cái quế nó rất là hợp với thịt gà. Thì hộp gà này cũng là 400g. Mình cũng lựa cái ngày sử dụng cho thật là mới thì mới ngon. Nếu mà mua về á thì mình nên để điền thịt vào tủ lạnh, rồi khi nào làm mình lấy ra mình làm nha. Diễm giới thiệu về cái bịch, cái túi mà đông đá Diễm hay sử dụng á, thì hôm nay mình sẽ dùng cái bịch 6 lít, tức là cái bịch mà càng to á, thì mình dàn ra nó mỏng nhiều á, thì mình làm á, sẽ nhanh hơn. Đây là cái bịch 6 lít nè. Thì mình nên lựa cái bịch nào dày dày nha, tại vì nếu mà mỏng quá cái lúc mình cho thịt vào á, mình nhồi á, thì có thể cái bịch nó sẽ bị bể. Diễm bị bể một lần rồi, rất là mất công, tại vì mình phải sang qua sang lại đó. Mình cho 2 loại thịt vô túi ni lông, rồi mình cho cái hỗn hợp nước ướp vào. Mình dùng tay á, mình nhồi cho đều nha, nhồi cho đều là được, không có cần nhồi lâu. Tại vì Diễm để ý là nếu mà lúc nào mình cũng giữ cho thịt là thật là lạnh á, thì cái chả mình lúc nào cũng dai và nó giòn. Bởi vậy làm giò chả thì mình chỉ giống như là mình đọc thần chú luôn á, thịt lạnh, lúc nào thịt cũng phải lạnh á, thì cái chả của mình á, mình làm rất là ngon. Sau khi đều rồi á, mình sẽ dùng tay á, mình dàn đều cái miếng thịt ra, nhớ làm nhanh nha. Lúc mà Diễm dàn như vậy thì Diễm thấy thịt cũng còn lạnh lắm. Thì mình dàn cái miếng thịt, cái hỗn hợp thịt này ra khoảng cỡ 1cm á, rồi mình sẽ mang đi cho cất vô trong cái tủ đông đá. Thì như vậy mình dàn mỏng á, thì cái nó sẽ đông đá nhanh á, mình tiết kiệm được thời gian. Và cái thịt nó cứng á, thì mình quết nó sẽ dễ thành công hơn. Đó, 1cm nó mỏng cỡ như vậy nè. Rồi Diễm sẽ dùng cái đồ kẹp á, Diễm túm cái đầu nó lại. Hoặc là mình dùng thun mình cột lại cũng được nữa, miễn cho nó kín, tại có thể vô nó có cái mùi trong cái tủ đông của mình á. Rồi mình lấy cái tấm thớt hay cái mặt phẳng gì cũng được, mình kê về mình mang đi cho dễ. Mình sẽ cất vô trong tủ đông đá 3 tiếng nha. Sau 3 tiếng á, mình sẽ lấy ra mình quết. Trước khi mà mình lấy thịt ra quết thì mình đi chuẩn bị mấy cái nguyên liệu bột hành, bột tỏi. Thì ở đây Diễm có 1/2 muỗng cà phê bột hành và 1/2 muỗng cà phê bột tỏi. Diễm hay cho bột hành, bột tỏi tại vì bột hành, bột tỏi á, nó khô quá, với lại đã sấy lên nên cái mùi nó rất là thơm. Còn nếu mình cho tỏi tươi, hành tươi nó có nhiều nước á, thì mình làm rất là dễ bị thất bại và cái mùi nó cũng không có thơm.
Và chả quế thì không thể nào thiếu bột quế nha. Thì ở đây á, Diễm sẽ cho 2/3 muỗng cà phê bột quế. Mình nhìn ở đây thì mình có vẻ như là 1/2, nhưng mà tại vì cái muỗng nó lưng cao lên á, là Diễm thấy là cho 2/3 là ngon nhất. Còn nếu mà không thích nhiều á, thì mình cho 1/2 cũng được. Rồi mình cho vô 1/3 muỗng cà phê tiêu trắng, nên cho tiêu trắng nha. Tại vì á, nếu mà tiêu đen á, thì nó trộn với cái màu bột quế đỏ đỏ thì ra cái chả mình nó không có đẹp. Mình trộn lên cho đều. Rồi ở đây Diễm có màu vàng và màu đỏ. Thì cái màu này á, mình quết lên trên cái mặt thịt để làm cho cái thịt mình nó có cái màu đẹp á, nhìn hấp dẫn hơn. Còn nếu mọi người không thích thì không cần cho cũng được. Còn cái này tại vì Diễm không có màu cam á, còn nếu mình có màu cam thì mình cho màu cam, mình không cần phải pha. Diễm sẽ cho vô 1/2 muỗng cà phê màu vàng và 1 giọt màu đỏ. Còn nếu mình thích đỏ hơn thì mình cho 2 giọt. Rồi mình sẽ pha vô 1 muỗng cà phê nước. Thì Diễm cho vô một ít trước cho nó dễ tan đó. Rồi Diễm mới cho thêm nước vào, cho khoảng 1 tới 1,5 muỗng cà phê là vừa. Diễm sẽ đem nướng á, thì Diễm dùng cái khuôn này. Cái khuôn này á, thì nó 32 x 24 cm. Mình sẽ dùng một cái tờ giấy nướng bánh á, mình lót vô trong khuôn để nó miếng chả nó không có bị dính khuôn á, mình rửa rồi nó cũng dễ hơn. Đây là thịt đã để đông đá được đúng 3 tiếng luôn á, thì mình xem kỹ á, nó đông cứng như vậy nhưng mà vẫn bẻ được đó. Nhờ mình dàn cho nó mỏng á, nên mình rất là dễ bẻ ra. Tại vì mình bẻ ra nhỏ thì lúc mình cho vô cái máy quết á, giúp cho cái máy mình nó quết được dễ dàng hơn. Và thịt mà đông như vậy á, thì mình làm rất là dễ thành công. Đó, Diễm sẽ bẻ ra nhỏ nhỏ rồi Diễm cho vô cái âu để quết. Thì cái chỗ nào mà thịt dày thì nó còn hơi mềm, nhưng mà Diễm thấy như vậy là quết là dễ nhất. Mình dùng cái cây quết đó, mình đẩy thịt ra tí xíu cho cái đồ quết chút xíu nữa mình để xuống cho nó dễ. Diễm sẽ dùng cái đồ quết chữ khô này để mình quết nha. Diễm có cái đồ quết thịt luôn á, nhưng mà Diễm nghĩ là mình dùng cái này đi, tại vì cái này ai cũng có. Mình bật máy lên, mình sẽ để ở cái tốc độ thấp nhất nha. Tại vì á, nếu mà mình bật cao lên liền là thịt nó văng ra nhiều lắm, nó dính lên máy mình cũng dơ nữa. Thì Diễm để cái số rất là nhỏ cho nó đánh cái thịt ra, nó tơi ra trước. Đó, nó đánh nhẹ nhàng như vậy nè. Thịt mình bẻ càng nhỏ đó thì mình sẽ dễ làm cái lúc bắt đầu này hơn. Nên là mình cố gắng mình bẻ thịt ra cho nó nhỏ nhỏ nha. Sau khi mà quết được 2 phút ở cái tốc độ nhỏ nhất á, thì thịt nó đã tơi ra. Lúc này á, thì mình sẽ tăng cái tốc độ máy quết lên là trung bình. Thì máy Diễm nó có 6 số á, thì Diễm để khoảng cỡ số 3. Thì mình sẽ quết trong vòng 3 phút nha. Lúc này thì thịt nó không có còn văng ra ngoài nữa đâu. Và nó sẽ đánh cho thịt lại giống như thành một cái khối luôn á. Sau khi quết ở tốc độ trung bình được 3 phút thì thịt nó đã dẻo như vậy nè. Mình để ý nha. Đó, nó dẻo và nó rất là cứng luôn á. Nó chắc nữa. Thì lúc này á, mình nên đi kiểm tra cái âu quết của mình sờ thử xem là nó có lạnh và cái hơi nước nó có động ra ngoài không. Đó, nó động như vậy nè, là thịt vẫn còn rất là lạnh, mình quết tiếp nha. Thì bây giờ á, mình sẽ quết thêm 5 phút nữa ở cái tốc độ cao nhất là mình sẽ được cái giò sống để mình làm chả quế. Thì tùy máy á, cái công suất nó cao hay thấp, với lại tùy nhiệt độ trong nhà. Nếu mà nhiệt độ nóng á thì có thể thịt nó sẽ mau hết lạnh hơn. Cho nên mọi người làm á, chả quan trọng á, là mình nhớ là kiểm tra nha. Tại vì nếu mà không lạnh là sẽ bị bở liền. Đó, sau 5 phút là bắt đầu nó nhuyễn ra rồi đó. Để Diễm mở lên. Nó nhuyễn và nó dẻo, rất là dẻo luôn, mềm nữa. Và mình nhìn cái âu quết đó mình thấy vẫn còn rất là lạnh. Bây giờ mình sẽ cho cái hỗn hợp bột quế, bột hành, bột tỏi và tiêu vào nha. Rồi mình sẽ bật máy lên, mình để ở cái tốc độ cao nhất. Mình sẽ quết thêm 1 phút nữa là mình hoàn thành. Còn nếu mà lúc mình kiểm tra mà mình thấy thịt không có lạnh thì mình đem cất vào trong tủ đá để 2-3 tiếng ha. Sau đó mình đem ra mình quết với tốc độ cao nhất 5 phút nữa là được. Diễm tắt máy nha. Đây là mình đã hoàn thành xong, rất là ngon luôn. Và cái âu quết của mình vẫn còn lạnh lắm. Để Diễm quay gần cho mọi người xem. Thịt nó vừa dẻo ha, nó không có mịn lắm. Tại vì cái thịt heo á
người ta xay người ta dùng nhiều loại thịt, nhưng mà Diễm thấy như vậy nó lại ngon, tại vì mình ăn trúng miếng thịt á, nó không có nhuyễn mịn. Đây áo ớt của Diễm đem ra mà nó vẫn còn lạnh như vậy. Rồi mình sẽ cho thịt ra khuôn mình nướng nha. Còn nếu mà mình không có nướng liền á, thì mình cứ cất vô trong tủ lạnh. Rồi khi nào nướng mình đem ra mình nướng. Thì mình cố gắng á, mình dàn cho thật là đều. Như vậy á, thì cái bề mặt thịt á, nó sẽ đẹp và cái thịt nó chắc, nó không có bị nhiều cái lỗ khí ở trong đó. Bây giờ mình sẽ quết cái hỗn hợp màu lên nha. Thì mình đầu tiên mình nên cho tí xíu lên trước. Mình xem cái mình quết ra mình thấy cái màu mình vừa ý rồi á, thì mình sẽ cho hết cái màu này lên. Thì Diễm cũng cho thử dầu màu điều, nhưng mà Diễm thấy dầu màu điều khi nướng á, làm cho cái chả mình cái mùi nó không có được thơm lắm. Cho nên là mình sẽ quết cái hỗn hợp màu này nó đẹp và cái chả mình nó sẽ ngon, cái mặt nó không có bị khô như là mình quết dầu. Mình sẽ nướng bằng lò nướng nha. Diễm cho một cái khay ở cái tầng cuối nhất. Sau đó Diễm sẽ cho vô đây 1 lít nước. Mình dùng cái khay mà có cái rãnh nè, rồi mình sẽ để ngay giữa của cái lò nướng. Và mình cho chả vào mình nướng nha. Mình sẽ bật lò lên, để 2 lửa trên dưới nha. Và nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F. Và mình sẽ nướng trong vòng là 30 phút. Thì dưới cái lượng chả như vậy và cái chiều dài của khuôn như vậy á, thì Diễm nướng đúng 30 phút thì Diễm thấy chả rất là ngon. Thì lúc mà chả gần chín á, mình nhìn vào bên trong mình sẽ thấy mặt chả nó khô. Đó, Diễm đặt cái khay nước ở dưới như vậy, nó có cái hơi nước á, thì làm cho cái chả mình nó ẩm á, lúc mà mình nướng xong rất là ngon, không bị khô. Mình lấy chả ra nha. Để biết chả chín hay không á, thì mình có thể dùng tay mình ấn như vậy, hơi nóng tí xíu nhưng mà cũng không có nóng lắm thì nó rất là chắc. Hoặc là mình có thể dùng tăm á, mình xiên vô, mình thấy cây tăm nó khô ráo là được. Sau đó mình sẽ quết lên cái mặt chả này một lớp dầu màu điều. Nếu mà mình muốn cho cái màu nó đẹp hơn, hoặc là dầu hành, dầu tỏi, thì như vậy giữ cho mặt chả của mình nó không có bị khô và nó rất là thơm. Mình sẽ để chả cho thật là nguội nha, thật là nguội luôn á, rồi mình mới cắt chả ra. Tại vì nếu mà mình không để cho chả nó nguội á, mình cắt ra thì cái mặt chả nó sẽ bị đen và nó sẽ bị khô. Chả này là Diễm để được 1 tiếng rưỡi rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ cắt chả ra. Thì nếu mà mình muốn đẹp á, thì mình sẽ cắt mấy cái dành chả nó ra. Còn nếu mà ở nhà mình ăn thì cũng không sao. Rồi sau đó Diễm sẽ chia cái miếng chả này ra làm 3. Bây giờ Diễm cầm lên cho mọi người xem. Rất là ngon luôn. Và nó dai và nó chắc nữa. Tại vì Diễm nhớ Diễm ăn cái miếng chả Huế ở Việt Nam á, nó chắc lắm. Nó không phải kiểu như là chả Huế hay là chả lụa nha. Nó có cái vị rất là riêng. Đó, nó dai và nó chắc như vậy. Và mùi thơm lắm. Nhờ mình bỏ cái mùi Huế đó. Rất là thơm và ngon. Chả này á, thì mình làm xong á, mình có thể bảo quản trong tủ lạnh được 1 tuần. Hoặc là mình cất vô tủ đông đá. Vậy là mình đã hoàn thành xong rồi, không có khó và làm rất là nhanh. Diễm chúc mọi người thành công với món chả Huế nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn mọi người đã theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.